Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ làm một series kiểm thử kỹ năng sĩ quan và khả năng chiến đấu của anh chàng cáo bạc Silver Fox với những cái sĩ quan mà đang nổi tiếng dành cho các đơn vị tiêm kích, ví dụ như là cô làng Skyjoki hoặc là sĩ quan Nagarani và hai sĩ quan quầy rượu là Darkwing và cô làng Fleeting Arrow, để xem liệu rằng với anh chàng tiêm kích có khả năng phòng thủ và thế thứ tư này thì anh ta sẽ thể hiện năng lực của mình đến đâu ở trên bầu trời. Ok, và trước khi đi vào video clip về phần test thì các bạn cũng đừng quên để lại một like, share và subscribe cái channel của mình nhé. Ok, let's go. Rồi, video clip đầu tiên, phân cảnh đầu tiên là mình sẽ kiểm thử anh chàng này với cô nàng lài ngựa không trung để xem khả năng solo của hai sĩ quan này đến đâu. Và trong tất cả các bài kiểm thử của mình thì chỉ có triển khai duy nhất một sĩ quan trên các đơn vị tiêm kích, và cả hai người chơi này đều có chung một cây nghiên cứu và không chịu tác động bởi các hiệu ứng có lợi đến từ trại lính hoặc là cấp độ VIP. Đó, và các hiệu ứng được boost thêm, các hiệu ứng có lợi được boost thêm từ các vật phẩm. Đó, và chỉ đơn thuần là xác của máy bay chiến đấu ở cấp độ 1, đồng thời là sĩ quan ở cấp độ thức tỉnh. Đó, đều là phải thức tỉnh được anh chàng này, và tất cả các sĩ quan đều ở trạng thái thức tỉnh cả. Thì như các bạn thấy là mình sẽ làm hai lượt, một lượt là sẽ cho đơn vị của máy bay chiến đấu của anh chàng Silver Fox này sẽ đứng im, và máy bay còn lại sẽ lao vào để tấn công anh chàng này. Và trường hợp ngược lại là anh chàng này sẽ lao vào để tấn công đối phương, để minh họa cho các bạn trường hợp là nghênh kích và kháng nghênh kích hoặc là đứng im bất động. Bởi vì chúng ta sẽ có một cái điểm công nghệ dành cho các chiếc tiêm kích là nếu như các bạn đứng đủ lâu một chỗ thì nó sẽ tăng cường hỏa lực cho chiếc tiêm kích của các bạn. Thế cho nên là mình sẽ làm đến hai trường hợp như vậy. Ok. Rồi, bài kiểm thử thứ hai là mình sẽ tiến hành kiểm thử anh chàng Silver Fox này chiến đấu trực tiếp với cô làng Nagarani. Cũng giống như trường hợp của bài thứ nhất, mình cũng làm hai lượt. Và toàn bộ cái bài kiểm thử này mình đang tua nhanh để các bạn có thể đỡ sốt ruột hơn. Ok, và mô típ thực hiện bài kiểm thử vẫn là solo đơn sĩ quan thôi, chứ mình cũng chưa biết là bắt cặp với các sĩ quan khác nó sẽ như thế nào. Tuy nhiên là trong cái bài kiểm thử đầu tiên thì các bạn thấy là anh chàng Silver Fox này đã giành chiến thắng trước Skyjoki. Ok, một cái chiến thắng rất là dễ dàng và dường như là khá là cách biệt. Và như các bạn thấy là ngay ở trong cái bài kiểm thử lần thứ hai này thì chúng ta cũng thấy là anh chàng Silver Fox này cũng thể hiện ưu thế vượt trội so với cô làng Nagarani, có phải không ạ?
chúng ta sẽ đến bài kiểm thử thứ 3 là khả năng solo giữa anh chàng này với cặp đôi là Lagarani cộng với Skyjockey. Tức là một mình anh chàng này sẽ chiến đấu với hai sĩ quan còn lại để xem liệu rằng anh ta một mình có đấu được cả hai hay không. Và mình cũng nghĩ rằng là khả năng là hơi khó, là bởi vì nếu như thế thì anh chàng này thực sự là quá là im ba. Ok, đấy thì không nằm ngoài dự đoán, các bạn có thể nhìn thấy là ngay trong những lượt bắn đầu tiên thì lượng khiên được tạo ra bởi anh chàng này nó không đủ để chống lại cái lượng sát thương gây ra từ kẻ địch. Thế cho nên là các bạn có thể nhìn thấy ngay chiếc tiêm kích của anh chàng này đang tụt máu khá là đều, không phải không ạ? Và dĩ nhiên là một sĩ quan trên một chiếc tiêm kích mà lại đấu với hai sĩ quan ở trên một chiếc tiêm kích khác thì rõ ràng là một kèo đấu nó không cân bằng rồi, đúng không ạ? Nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy lượng sát thương mà anh chàng này gây ra cho chiếc tiêm kích của đối thủ nó vẫn xứng đáng, đúng không ạ? Ok. Rồi, bài kiểm thử thứ 4 là mình sẽ kiểm thử anh chàng này với hắc sắc, với Darkwing, để xem liệu anh chàng miễn phí của chúng ta so với một sĩ quan ở trong quầy rượu thì ai sẽ hơn ai. Và dĩ nhiên toàn bộ bài kiểm thử sẽ không bị tác động bởi bất cứ một hiệu ứng có lợi nào khác. Đó. Ở đây mình chỉ kiểm thử sĩ quan và vẫn có hai trường hợp, một là anh chàng Silver Fox này đứng im và hai là anh chàng này sẽ lao vào để tấn công. Bởi vì mình đoán rằng là cái kỹ năng lao vào tấn công, cái khả năng nghênh kích nó cũng áp dụng cho những cái đơn vị máy bay nó đứng im thôi cả thôi. Bởi vì khi mà hai chiếc tiêm kích cùng lao vào với nhau thì nó đều tính nghênh kích cho cả hai, đúng không ạ? Tuy nhiên là những cái chiếc tiêm kích mà đứng im nó sẽ được hưởng phần hiệu ứng có lợi đến từ cây công nghệ các bạn nhé. Đó, cho nên là mình mới phải làm hai trường hợp. Và như các bạn thấy là lượng sát thương gây ra từ anh chàng hắc sắc, anh chàng Darkwing này không đủ để phá vỡ được cái lớp khiên của Silver Fox. Và do đó là chúng ta thấy chiếc máy bay của anh chàng Darkwing này vẫn không thể trụ vững được trong các pha giao tranh. Rồi, và bài kiểm thử cuối cùng, đây cũng chính là bài kiểm thử rất đáng giá dành cho những anh em là hội viên của Hatch Game nhá. Video này cũng là dành cho các bạn xem trước và các bạn sẽ có lựa chọn và cân nhắc. Thì bài kiểm thử cuối cùng của mình sẽ thực hiện solo giữa anh chàng Silver Fox này và với cô nàng Fleeting Arrow, một trong số những sĩ quan ở trong quầy rượu, cũng là sĩ quan thế hệ thứ 4. Và tất cả bài kiểm thử mình vẫn đều để ở dạng là một sĩ quan solo với nhau thôi. Và sau khi xem xong video clip này thì các bạn có thể gợi ý các cặp đôi sĩ quan dành cho các chiếc tiêm kích, và nếu các bạn quan tâm về cặp đôi nào thì mình sẽ làm bài kiểm thử về các cặp đôi đó. Tuy nhiên là khả năng solo chiến đấu thì như các bạn thấy là anh chàng Silver Fox của ông ta vẫn thể hiện ưu thế vượt trội hơn hẳn so với những sĩ quan của quầy rượu trong khả năng solo. Ok, như vậy là các cái bài kiểm thử ở trên này nó chỉ là mang tính chất tham khảo, nó chưa phản ánh đúng thực trạng ở trên chiến trường. Bởi vì trong quá trình chiến đấu ở trên chiến trường chúng ta gặp rất nhiều đối thủ và chúng ta phải chịu sát thương từ rất nhiều nguồn khác nhau, bao gồm cả các cái đơn vị mặt đất tấn công hoặc là các cái căn cứ của người chơi. Thậm chí là chúng ta sẽ phải chiến đấu với 2 hoặc 3 hoặc 4 các chiếc tiêm kích của đối phương nữa cơ. Thế cho nên là với khả năng solo như thế này nó cũng chưa phản ánh đúng thực chất của bản chất của từng sĩ quan đâu. Tuy nhiên là mình đánh giá năng lực rất cao của anh chàng Silver Fox này khi mà anh ta có thể chiến thắng rất dễ dàng đối với hai sĩ quan của quầy rượu. Và dĩ nhiên là các bài kiểm thử này nó diễn ra trong một thời gian đến khi mà các chiếc tiêm kích thực sự bị tiêu diệt hoàn toàn. Còn trong thực tế thì các bạn thấy là chúng ta chỉ lao vào, chúng ta bắn
2 đến 3 lượt, sau đó chúng ta lại rút chiếc tiêm kích của chúng ta ra, chứ không bao giờ các bạn có thể đứng đến lâu đến như thế này, đúng không ạ? Cho nên là cái lợi thế ban đầu tiên vẫn là khả năng gây sát thương trong cái giai đoạn nghênh kích của chiếc tiêm kích đó, và chống chịu sát thương ở trong cái giai đoạn đó, và sau đó là chúng ta sẽ phải đếm khoảng độ 5 giây là chúng ta lại rút chiếc tiêm kích của chúng ta ra rồi, chứ không bao giờ giao tranh đến lâu như thế này, có phải không? Ok, rồi video này sẽ cung cấp thêm cho các bạn một trong số những cơ sở, những căn cứ để các bạn có thể lựa chọn sĩ quan dành cho các đơn vị tiêm kích của mình. Ok, rồi một lời khuyên là dành cho những người chơi ở các máy chủ mới, nếu như chúng ta đang bắt đầu xây dựng đội hình không quân, cụ thể là các chiếc tiêm kích, thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn anh chàng này làm sĩ quan khởi đầu. Tập khá là tuyệt vời đó, không cần phải đắn đo và cân nhắc, chúng ta lên ngay đều được. Còn đối với những người chơi ở các máy chủ cũ, khi mà chúng ta đang có dàn sĩ quan không quân hoàn chỉnh rồi, thì cái việc lựa chọn anh chàng này có lẽ là chúng ta sẽ phải cân nhắc. Còn trong trường hợp mà bạn có nhiều tượng vàng thì chúng ta vẫn có thể đầu tư được, còn nếu không thì chúng ta có thể đầu tư vào các sĩ quan dành cho hải quân, một trong số những đơn vị đang rất hot trong thời điểm hiện tại. Ok, rồi video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip kiểm thử lần tiếp theo. Và đừng quên, nếu như có những cái câu hỏi hoặc là thắc mắc gì thì hãy để lại phần bình luận, cũng như các cái recommend về các sĩ quan mà các bạn cần kiểm thử thì cũng để lại phần bình luận nhé. Và lưu ý, đây là video độc quyền dành cho các hội viên từ rank vàng trở lên, cho nên là các bạn cũng đừng tiết lộ những cái nội dung của bài kiểm thử này cho những người chơi khác, hoặc là leak cái video này ra cho những người chơi khác. Ok, bởi vì đây là đặc quyền của các bạn. Rồi, cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.